36 giờ truy bắt hai tên cướp ngân hàng BIDV. Trong vòng 36 giờ kể từ khi vụ án xảy ra, bằng sự chủ động, tích cực, mưu trí và phối hợp đồng bộ, thì các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội và Bộ Công an đã khám phá thành công vụ án và bắt hai đối tượng gây án. Trưa nay vào ngày 29 tháng 7 thì cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã tạm giữ hình sự đối với Phùng Hữu Mạnh, sinh năm 1997, trú tại phố Châu Long, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, hiện ở phố Trúc Khê, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, Hà Nội, và Hoàng Ngọc, sinh năm 1978, trú tại phố Phan Bội Châu, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, hiện ở tòa nhà số 27 phố Huỳnh Thúc Kháng, quận Đống Đa, để điều tra về hành vi cướp tài sản. Mạnh và Ngọc là hai đối tượng gây ra vụ cướp táo tợn tại ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh ở 27 phố Huỳnh Thúc Kháng, Hà Nội. Một vụ cướp táo tợn. Vụ cướp xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng ngày 27 tháng 7. Hai đối tượng nam giới đi bộ từ đường Nguyên Hồng vào ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh. Bất ngờ một đối tượng cầm súng ngắn tự chế rồi đi vào phía trong các quầy giao dịch. Tên này sau đó bắn lên trần nhà một phát đạn và hô tất cả mọi người ngồi im, giơ tay lên, rồi đi vào từng quầy giao dịch lấy tiền và ném ra sàn phía ngoài. Đối tượng còn lại thì để một bịch màu đen xuống sàn, giảng hô thuốc nổ, và nếu hô thì cho nổ tất cả, rồi nhặt số tiền do đối tượng cầm súng ném ra cho vào chiếc túi màu đen. Và sau khi cướp được tiền thì hai đối tượng đi bộ ra ngoài cửa ngân hàng, tiếp tục dùng súng đe dọa người dân cướp đi chiếc xe máy Dream màu mận chín, biển kiểm soát 2913X2, rồi tẩu thoát theo hướng đường Nguyên Hồng, Trúc Khê, Nguyễn Chí Thanh, Trần Duy Hưng, đại lộ Thăng Long. Được biết rằng khẩu súng mà các đối tượng sử dụng là súng tự chế, dạng súng côn xoay, bắn đạn thể thao, và số tiền cướp được là 942 triệu đồng. Và trong vòng 36 giờ kể từ khi vụ án xảy ra, bằng sự chủ động, tích cực, mưu trí và phối hợp đồng bộ chặt chẽ giữa các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội và Bộ Công an đã áp dụng rất nhiều biện pháp nghiệp vụ kỹ thuật hiện đại và khám phá thành công vụ đại án và bắt hai đối tượng gây án và đem lại niềm tin cho nhân dân. Cụ thể thì ngay trong đêm ngày 28 tháng 7 thì lực lượng chức năng đã bắt giữ Mạnh khi tên này đang lẩn trốn gần nhà ở phường Láng Hạ, quận Đống Đa. Vào rạng sáng ngày 29 tháng 7 thì lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Hoàng Ngọc khi đối tượng này đang lẩn trốn tại thành phố Hải Phòng, lên mạng mua súng để đi cướp. Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận do Hoàng Ngọc làm ăn thua lỗ và nợ nần rất nhiều tiền nên đã nảy sinh ý định đi cướp của ngân hàng. Vì đang ở một căn hộ trong tòa nhà 27 Huỳnh Thúc Kháng, phía trên của ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh, nên Ngọc đã nắm rất rõ hoạt động giao dịch của chi nhánh ngân hàng này và quyết định rủ Mạnh tham gia cướp. Đối tượng Mạnh vốn là đối tượng không có nghề nghiệp và ham cờ bạc nên đang nợ nần khá nhiều tiền thua bạc. Chính vì vậy, thấy Ngọc rủ đi cướp ngân hàng, Mạnh đã đồng ý ngay để tham gia gây án. Và sau khi thống nhất kế hoạch thì Ngọc đã lên mạng xã hội tìm mua khẩu súng tự chế dạng côn xoay bắn đạn thể thao với giá 12 triệu đồng để làm phương tiện gây án. Theo đó thì chúng thỏa thuận sẽ ăn chia theo tỷ lệ 3 và 7. Trong đó thì Ngọc chủ mưu nhận 7 phần, số còn lại thì được chia cho Mạnh. Hai đối tượng đồng ý và thực hiện theo kế hoạch của Ngọc đã dựng lên và chi tiết mọi khâu từ cướp, tẩu thoát, lẩn trốn ăn chia như thế nào. Và theo đúng kế hoạch thì sáng ngày 27 tháng 7, Ngọc và Mạnh đội mũ bảo hiểm, bịt kín bằng khẩu trang, đeo kính và găng tay, đi bộ từ đường Nguyên Hồng. Ngọc vào trong ngân hàng bắn súng và đe dọa các nhân viên. Sau đó thì cướp tiền ném ra cho Mạnh để Mạnh cho vào túi đèn. Sau khi cướp được tiền thì hai đối tượng cướp xe máy của một người dân rồi tẩu thoát theo hướng đi đại lộ Thăng Long. Và để đánh lạc hướng các lực lượng chức năng, chúng di chuyển theo hướng đại lộ Thăng Long rồi dừng lại ở địa phận huyện Thạch Thất rồi thay quần áo. Mạnh quay xe di chuyển quay lại một nhà nghỉ ở gần ngân hàng BIDV. Còn Ngọc thì mang súng, quần áo vào chiếc xe đi cất giấu. Sau đó thì về nhà nghỉ theo hẹn trước với Mạnh. Sau khi về đến nhà nghỉ thì hai đối tượng đi vào bên trong và chia tiền. Ngọc chia cho Mạnh 200 triệu đồng. Số tiền còn lại thì Ngọc giữ hết. Nhận tiền thì các đối tượng đã sử dụng một phần để ăn tiêu và tiêu xài cá nhân. Chủ mưu vụ cướp từng làm tổng giám đốc. Được biết trước khi gây ra vụ án trên thì cả hai đối tượng đều chưa có tiền án và tiền sự. Mạnh là đối tượng lang thang chuyên cờ bạc, còn Hoàng Ngọc là tổng giám đốc doanh nghiệp GNN Express, công ty hoạt động trong lĩnh vực chuyển phát nhanh. Và công ty này hoạt động trong lĩnh vực chuyển phát nhanh nhưng đã giải thể vào giữa năm 2018. Và theo đó thì Ngọc cùng 11 cổ đông thành lập GNN Express vào năm 2016 với vốn điều lệ là 100 triệu đồng. Và trong 12 năm hoạt động,
doanh nghiệp này nhận chuyển phát hàng hóa đến rất nhiều địa phương trên cả nước như là Hải Phòng, Hà Nội, Vinh, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ. Tháng 9 năm 2018 thì GNN Express tuyên bố ngừng hoạt động do không còn đủ khả năng tài chính để duy trì. Và thời điểm đó, doanh nghiệp này cho biết tình hình kinh doanh gặp rất nhiều khó khăn do không cân đối được các khoản thu chi, nên công ty đã sử dụng 5,5 tỷ đồng tiền thu hộ ship, tức là COD của khách hàng để chi trả. Và đến cuối năm 2016 thì Ngọc phải chuyển nhượng vốn cho các cổ đông khác. Sau đó thì Ngọc từ tổng giám đốc xuống làm giám đốc điều hành. Và điều đặc biệt, Hoàng Ngọc từng thừa nhận có dấu hiệu của tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản vì đã sử dụng 5,5 tỷ đồng là tài sản của khoảng 100 khách hàng tiêu dùng cá nhân. Sau khi tuyên bố công ty ngừng hoạt động, Ngọc bị một số khách hàng đe dọa và đưa sự việc ra cơ quan pháp luật. Ngoài việc lạm dụng chiếm 5,5 tỷ đồng tiền COD, công ty của Ngọc còn nợ ngân hàng khoản vay 6 ô tô, vay tín chấp 1,7 tỷ đồng, nợ người thân, bạn bè 3,5 tỷ đồng, nợ các đối tác hàng không 1 tỷ đồng, nợ lương của người lao động 700 triệu đồng và nợ tiền bảo hiểm xã hội 200 triệu đồng. Và theo lời khai của Hoàng Ngọc thì do thiếu kinh nghiệm trong kinh doanh, hắn ta đã phải đi vay lãi suất 15% mỗi tháng để công ty hoạt động, nên lãi mẹ đã đẻ ra lãi con, dẫn đến việc không còn khả năng thanh toán và chi trả. Hiện tại thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án. Lời khai của nghi phạm nổ súng cướp gần 1 tỷ đồng tại chi nhánh BIDV. Trên đường di chuyển thì hai tên cướp thay quần áo rồi thuê nhà nghỉ để ẩn náu. Và trước khi bỏ trốn về thành phố Hải Phòng thì kẻ chủ mưu đã đưa cho đồng bọn 200 triệu đồng. Phùng Hữu Mạnh 23 tuổi và Hoàng Ngọc 42 tuổi cùng trú tại quận Đống Đa đang bị công an Hà Nội tạm giữ để điều tra vụ nổ súng rồi cướp hơn 900 triệu đồng tại chi nhánh ngân hàng BIDV trên đường Huỳnh Thúc Kháng vào sáng ngày 27 tháng 7. Và theo cảnh sát thì Ngọc khai trước khi gây án thì ông ta từng sống trong một căn hộ cùng tòa cao ốc nơi BIDV chi nhánh Ngọc Khánh thuê làm trụ sở, nên biết rõ được các hoạt động giao dịch tại đây. Và do nợ quá nhiều tiền nên Ngọc đã nảy sinh ý định cướp chi nhánh ngân hàng này. Và quen biết với Mạnh từ trước nên Ngọc đã rủ đàn em để tham gia. Và bản thân thì cũng đang nợ tiền do chơi cờ bạc nên Mạnh ngay lập tức đồng ý. Vào khoảng 1 tháng trước thì Ngọc mua khẩu súng tự chế dạng côn xoay trên mạng xã hội với giá là hơn 10 triệu đồng để làm công cụ gây án. Và đến sáng ngày 27 tháng 7, Ngọc và Mạnh đúng mũ bảo hiểm, bịt kín mặt bằng khẩu trang, đeo kính và rời khỏi tàu cao ốc, rồi đi bộ dọc theo đường Nguyên Hồng. Sau khi đi vào chi nhánh BIDV Ngọc Khánh thì Ngọc rút súng tự chế bắn một phát lên rồi hô lớn, tất cả ngồi im. Sau đó thì tên cướp ném bọc màu đen dọa sẽ cho nổ mìn để yêu cầu những người trong phòng giao dịch tuân theo yêu cầu của chúng. Tiếp đó thì kẻ nổ súng lấy nhiều cọc tiền ở các quầy giao dịch ném xuống sàn nhà. Mạnh nhặt hết các cọc tiền cho vào túi đã chuẩn bị sẵn. Sau khi gây án xong thì Ngọc và Mạnh ra khỏi chi nhánh rồi dùng súng uy hiếp để cướp xe máy Dream của một người dân ở đó rồi tẩu thoát theo hướng đi đại lộ Thăng Long. Và theo điều tra viên thì trên đường di chuyển thì hai tên cướp này thay quần áo rồi thuê nhà nghỉ để ẩn náu. Và trước khi bỏ trốn về thành phố Hải Phòng thì Ngọc đưa cho Mạnh 200 triệu đồng. Và trong khuya ngày 28 tháng 7, Mạnh bị cảnh sát hình sự của Bộ Công an và Công an Hà Nội bắt giữ khi đang trốn gần nhà ở phường Láng Hạ, quận Đống Đa. Và rạng sáng ngày hôm sau thì Ngọc bị bắt tại khu vực đường Lạch Tray, thành phố Hải Phòng. Và theo cảnh sát thì Hoàng Ngọc từng là tổng giám đốc của GNN Express, chuyên hoạt động trong lĩnh vực chuyển phát nhanh, thành lập từ năm 2006. Thì tháng 9 năm 2018 thì GNN Express tuyên bố ngừng hoạt động. Thời điểm đó thì doanh nghiệp này nói rằng do tình hình kinh doanh gặp rất nhiều khó khăn và không cân đối được tiền nên đã phải sử dụng 5,5 tỷ đồng của khoảng 100 khách hàng để làm chi phí duy trì hoạt động. Đến năm 2010 thì Hoàng Ngọc mất khả năng trả nợ nên đã gửi đơn xin được tạm giam đến công an Hà Nội. Trong đó thì ông ta tự thừa nhận bản thân có dấu hiệu của tội lạm dụng tín nhiệm để chiếm đoạt tài sản.